obstruction. những cái sự tắc nghẽn So ở đa even tầng though they trong đại identify động the obstruction, và target chúng to ta the thấy soft palate doesn't work. Maybe nếu because như they chúng have ta chỉ other vào area cái mô mềm also thôi have thì nó cũng obstruction. không giải quyết hết vấn đề, nó có nhiều tầng các anh chị. Cái này nó bị nghẽn nhiều I tầng. will pass this part. Và tôi xin đi qua cái đạo phần này. So you guys do a lot of MRP here? Và các bạn làm MAPI rất nhiều ở đây đúng Some? không? Có một No. số người làm MAPI Yes. không? Có người nào làm Most MAPI? of you came to the VAO meeting over Và the đi đến weekend? là VAO á, No, là yes, có đi some. qua các bạn có đi VAO không? Có làm cái này không? Có nghe cái này không? MAPI đó chị. Yeah, I will not make a comments about the Và MRP. tôi Okay? không có bình luận về I MAPI. think it's overused MRP in the Tôi có United đang States. bị là lạm Maybe dụng not here cái in Vietnam, ở but we Mỹ. overuse. Và các bạn chưa overuse, chưa được là dùng quá mức lạm dụng. So you have to Và understand, các bạn cần phải hiểu rằng just because you can bởi vì doesn't mean you should. và chúng ta không phải có nghĩa là chúng ta Okay. có thể là chúng ta đây, chúng ta phân biệt Just you because can. I can Bởi vì chúng doesn't ta mean có you thể should thì do chúng ta nên, MRP chúng ta every đừng phân single biệt you case can with với all là you should. patients. Chúng ta có thể dùng không có nghĩa là chúng ta nên dùng. And even oral surgery, they said surgical chúng ta assisted thấy RPE, phẫu thuật mà đưa hàm trên hàm dưới ra trước. they decrease, but they don't recommend for respiratory Sapi không purposes. thể được khuyến cáo để Even the surgery, they cut the fourth one cup, surgically expand, chúng ta nới rộng cái khẩu cái. then they don't recommend. But how can we recommend, oh, I'm putting the MRP, 4 tabs or 6 tabs, I'm going to expand, this Sapi should đó work. mà còn không làm được đường I thở think thì that's huống just chi cái MAPI. overconfident. Cho nên tôi không tin rằng các chị nhớ Sapi không giải quyết được đường So thở. how to address a multi? That would be the maxillomandibular advancement. Và đưa cả hàm trên hàm dưới ra trước có được không? This is the only surgical Đây là một cái technique kỹ thuật can address có thể giải quyết multi-level và đa obstruction. tầng, nghẽn đa tầng là đưa hàm trên hàm dưới ra trước. Tất cả đưa hàm trên hàm dưới So ra trước. this gọi là can NMO. correct Cái này có thể retropalatal và nó clefts trị được cái sự sụp của and đường thở sau retrolingual khẩu cái clefts. và sau lưỡi, trị luôn cả hai cái tầng đó. And this is the most effective craniofacial surgical treatment technique for adult patients. MMA. I showed this case Tôi over cho the cái weekend. này Middle-aged các bạn. typical male Đây là một patients người trung obese. niên điển hình đàn ông. This is MMA, Đây bring là the upper and MMA. lower jaw forward, Và chúng ta đưa cả hàm trên open up the airway, để mở cái đường thở ra. and this is his face. Đây là khuôn mặt của But you notice his các bạn. nose tip will go up Và chúng ta thấy cái đỉnh mũi and lên his đây. nostril go wider. Và nó không chúng ta Correct. thấy cái lỗ mũi nó rộng ra. Tức là sau phẫu thuật là lỗ So when you bring the upper and lower jaw forward, obviously you will increase the AP dimension. và chúng ta có thay đổi được This is a kích thước sample of trước the sau. MMA, that's before Đây and that's là after. cái condensity trước và sau. And then also increase Nó the tăng cả transverse chiều ngang dimension. lẫn theo chiều trước sau của cái thể tích. That's before Đây là trước and và that's sau. after. Trước và sau cả hai chiều không gian đều được thấy. Không đều tăng. Because when we take the air in, Và and khi I chúng tôi mentioned hút before thuốc about the tôi đã cho milkshake, các bạn là hút We cây try to gọi là đá create a bào negative cây pressure. milkshake cây sữa Okay. sữa đá bào So this pharyngeal muscle is và supposed cái to ống này nó có thể nó co lại vì withstand this negative pressure. But if we are getting fat, obese, the fat tissue can be accumulate around the neck muscle as well, then become flabby, and then they will collapse vì easily. là các cái cơ hầu nó làm cho And after the surgery, và sau khi phẫu thuật xong it's harder to collapse. và It's nó been có proven cái in a lot of different studies. đó là một cái So cái overall success tỷ lệ rate thành is công nói chung là 86%. 86%. It's pretty high. Khá là This is cao. the most highest successful cái tỷ lệ treatment cao option for osteopenia. và trong cái sleep apnea And AHI number from và 64 số to AHI từ decrease 64 còn lại là 9.5. 9.5. And most patients, they have successful Và đã có quality of life cái change. chất lượng cuộc sống nó thay đổi 93%. So this patient, Và bệnh nhân này he had premolar extraction và nhổ răng cổ nhỏ and he had U-triple-P surgery. You don't see his uvula. và chúng ta thấy là bị cắt cái Huge chữ K class rồi. 2 Và bệnh nhân hạng 2 airway. đường thở như thế này. We got expansion, Và chúng tôi nới rộng. surgical assisted RPE, Và đây là cái ABI and then we brought the upper and lower jaw forward. và chúng ta mang hàm trên hàm dưới ra rớt.
And that's after the và treatment. sau điều trị. So we'll bring about Và 10 millimeter roughly upper chúng ta jaw đưa hàm and trên hàm lower dưới jaw khoảng forward. chừng là 10 ly ra trước. And especially for Asian Đối patients, với người Á we Châu, already a little bit bimax, chúng ta right? thường là nhô hai hàm. And if I bring the 10 millimeter forward, Nếu chúng ta đưa I'm 20 gonna be mm look ra like a trước thì monkey. chúng ta giống như con khỉ. Và người chúng ta mà đưa ra trước nữa là giống như con khỉ. And I guess maybe not here in the Và Asian chúng ta country, thấy but ở châu Á, US, ở Mỹ, whenever they take a khi họ picture, chụp hình, especially the lady, they Bà put nữ the lip over and then take a 45 degree angle selfie. và thường thường là But I will selfie. give you the one tip for Tôi for cho the bạn selfie. và cái Okay? tip để chụp When you selfie. take the selfie, Các bạn chụp selfie, swallow it. các bạn nuốt xuống chân. Then Vì các bạn nuốt your submental tissue will và go up. cái môi You're cái gonna look môi like dưới a cằm á, 2 kilogram less. và các bạn giống như là giảm được I'm 2 kg. serious. Tôi nói nghiêm túc ra, Okay? anh chụp selfie And don't khi take chụp a selfie, picture like this. đừng cái And chụp then như I'm thế gonna này. have a double chin. Và thành ra double chin tức là cái Always cầm chin hai phần slightly up hơi and nữa là swallow and take và a nuốt picture. ra thì mới And then selfie. you're gonna Thì have lúc đó bạn giống như less bị được tissue giảm over 2 here. You're gonna kg look và thì bạn slimmer. sẽ là trông đó But I là don't thả think that's the problem for và Vietnamese. nó không You phải guys là are vấn all đề cho very Việt Nam, skinny, so. bởi vì thì nó Let's không- look at this patient. và hãy nhìn bệnh nhân này đây. Pre-class 2. Đây là hạng 2. Big change, correct? Thay đổi lớn, Very balanced face, khuôn mặt cân and bằng we hơn fix her sleep apnea. và bệnh nhân này là có giảm cái nhịp thở. And because we don't want to bring the upper jaw forward a lot, now most of our surgeons they do counterclockwise rotation. Họ xây Counterclockwise rotation means upper jaw, they brought the back part down, và flatten those hàm trên closal khi planes các bạn to sau đi about xuống 12 đó, cho thấy degree. có mũi tên á, And khoảng then 12 độ. you don't need to bring the upper jaw forward a lot. You can bring just a small. However, still we can bring the lower jaw forward a Không cần lot. đẩy hàm trên ra trước mà xoay cái đầu sau hàm trên xuống dưới và theo So mũi to tên. minimize a potential Và negative để aesthetic chúng effect, ta to thấy maximize giảm the cái medulla tác advancement. động tiêu cực về thẩm mỹ của các phẫu thuật thì chúng ta có thể So this is về kiểu đó. typical straight Đây là- advancement. đây là Couple of có cases thường that I là showed, đưa that hàm was a trên ra long trước time các ago when I tháng. was a resident. Và khi tôi làm Those patients, there was a straight và advancement. khi tôi làm bác sĩ nội trú á, thì cái phẫu thuật Now, làm tay ra trước á, counterclockwise thì bây giờ rotation. họ là You don't need to bring the xoay upper jaw forward a chúng ta lot. không cần phải đưa It hàm has trên a ra trước. less aesthetic side effect. Và chúng ta sẽ ít bị You cái can see biến chứng thẩm mỹ. counterclockwise rotation Và can bring chúng the ta lower hồi jaw xưa là đưa further thẳng ra forward. trước, bây giờ là đưa ra trước mà bằng cách xoay hầm dưới. And we did a study Và with the chúng tôi cadaver làm, head. I will và- just pass this one. Counterclockwise và rotation như vậy surgery chúng was ta the thấy best. mấy cái này để chứng Let's tỏ look là at this patient. quay nhiều 15 years old, đây. juvenile Đây là rheumatoid bệnh nhân arthritis bị viêm patient. khớp mà nhận She thấp, just basically has hành no dưới. lower jaw, Và no bệnh chin. nhân không giống như không có hàm dưới. And that's the MRI. Và đây là MRI. That's for anti-open Và body. tức là bệnh nhân là bị viêm. That's pre. Và như vậy là That's MRI, proposed. đây là cái Patient had the total joint replacement và bệnh surgery. nhân có phẫu thuật Pogonium và came cái forward khớp. almost 4 millimeter, 40 millimeter. Chúng ta thấy cái hàm trên ra trước khoảng 10. That's the after the surgery. Đây là sau trước và sau khi That's her face. khuôn mặt của bệnh nhân. Okay. These are dramatic changes. Sự thay đổi rất là lớn. Another patient, 16-year-old, Và bệnh nhân 16 sleep tuổi, apnea, class 2. khi là hạng 2. Total joint replacement brought the lower jaw forward Và 26 millimeter. dưới ra trước, cầm ra trước, thâm bu của nhân ra That's trước, your 16 face. thì và bệnh nhân như thế này. Look totally different. Và khuôn mặt hoàn toàn khác. Another patient, 32-year-old, he looks not very intelligent, maybe because of his face, class 2, Bệnh nhân là kiểu hạng 2. but he looks much more smarter and much more balanced face after the surgery. Sau khi He phẫu looks thuật. great actually, good looking. Trông đẹp trai hơn nhiều. Another lady, that's after the MMA. Như vậy thì một bệnh nhân khác. Another person, he lost also a lot of weight. Thì bệnh nhân là mắc giảm cân rất là nhiều, giống như là giảm cái
Other patients. Một bệnh nhân khác. Other patients. So there are lots of examples for Đây là có MMA rất là works. nhiều cái ví dụ. I showed this case over the weekend. Và tôi He's 43-year-old, AHI 67. 43 tuổi, Severe sleep apnea. He's a big truck driver. He fell asleep while he's driving. He had a couple of car accidents. He didn't want to die in a car accident. So he came to us. He already had UTP surgery. It did not work. Và như vậy là có một số cái phẫu thuật mà Oh, PPP nó không hoàn maybe I thành. missed that. So we had a surgery, so he was okay. Và bệnh Maybe nhân đã có phẫu the thuật slide sau will đó show up ok. later Thì on. tôi Another xin lỗi patient. là cái slide So nó typically, when nó you do nhảy the không có. MMA, you need to expand the upper Và jaw. chúng ta muốn làm MMA. Patients have a three-piece flexor Và expansion. bệnh This nhân is là có after. cái phẫu thuật That's ba mặt. before and after. Đây là trước và sau điều trị. So these patients, they need to bring the upper jaw and lower jaw forward. Which dimension we have not talked about? Cái đây là cái kích thước Transverse dimension, correct? So the upper jaw, you can do three-piece maxillary expansion or surgical assisted RPE to expand. But what about the lower? Như bà hàm dưới thì If sao? I expand only for the upper, Nếu chúng ta chỉ nới rộng hàm trên thôi. what about the lower arch? Còn cái hàm dưới thì sao? Okay. I will pass this part. So Xin bỏ qua những phần này đây. so basically, when you do the Về surgical, căn bản thì khi chúng ta làm we analyze with và this. phân tích cái này á, We had a lot of the research done, but when you do the MMA, khi chúng ta làm cái MMA là phẫu thuật we take the 10 times higher air, cao hơn take the air in và with the đưa same không khí effort. vào cùng Just like take the air in, và đưa không khí 10 vào. times air can breathe in. So that's the reason why Đây it's là so lý do tại effective. sao chúng ta So thấy we use the và chúng ta sẽ có computational. I would like not to bother. Oh, here he is. So he did a surgery, và đây là một bác sĩ phẫu thuật. and Anh này that's the after the và surgery. sau phẫu thuật MMA His face looks much more balanced. However, we did the counterclockwise rotation. We did not make his monkey face. I mean, we brought the upper jaw forward, but his face much more balanced. He looks more energetic, and sleep apnea is totally gone. và cái sleep apnea hoàn toàn hết hoàn toàn, tức là oxy hết hoàn toàn. And this is the one case that I'd Đây like to là show một you. cái cam 51. là Severe sleep apnea, 50 mấy tuổi, big class 2. là hạng 2 lớn, This is the upper arch. oxy nặng, hàm This is trên the nè, lower arch. hàm trên, hàm dưới. So think about how you're going to treat this case. Và chúng ta hãy xem là chúng ta sẽ trị ca này. Upper jaw, we Hàm can đây. expand, but what Hàm đây about có the thể lower nới- jaw? nới rộng, nhưng hàm dưới thì nới sao Are đây? you going to extract? Các bạn có nhổ răng Are you going to tip the canine out? và chúng ta có thể nghiêng How cái much răng. expansion you going to do for the upper arch if you cannot expand the lower jaw? Thì nới hàm trên bao So the nhiêu? upper jaw, we did the default one. Và hàm trên thì cắt lên. Lower jaw, we did mandibular midline Và chúng tôi distraction có or cái nông osteogenesis. rộng hàm dưới bằng cách cắt cái xương Okay. ở giữa. Anybody have seen Và this các kind bạn of đã cases thấy cái ca before? này trước đây chưa? Cái ca mà cắt We cái would like to expand the lower, but there is no suture, nhưng mà hàm right? dưới không có đường So the cắt. surgeon will cut the mandible. Và cắt cái hàm xương hàm They dưới. have to leave some soft Và tissue sẽ để mô men anterior. ở phía They trước. have to leave a soft Và tissue at để the mô men lingual side, ở mặt trong just for the blood để supply. cung cấp máu nuôi cái chỗ đó. Then Sau we đó can use this kind of expander or distractor. This is hybrid distractor. đây là một cái khí cụ của distractor, This is tức là cái upper cách mà expansion. giãn xương. Lower expansion. Và cái hàm dưới là cái cụ nơi And then now he's ready for the second surgery, which is cái MMA. phẫu thuật thì 2, tức là phẫu thuật đưa hai hàm ra trước. So this is after you finish the Thì là treatment. sau khi mà điều trị xong, Look at the arch form, upper and lower arch hàm form. dưới cái dáng cung răng rất là rộng ra. His sleep apnea is totally corrected. Và cái Profile hết looks oxy hết hoàn toàn. different for sure because we brought it about 10 millimeter forward, Và upper and chúng ta lower đưa jaw. hàm trên hàm dưới ra 10 ly. But look at the arch form. Và nhìn cái If you just do orthodontic arch-wide expansion, it's not going to be stable. We all know that. Intercanine width, you cannot expand more than 1 không có nới millimeter. hơn 10 mm. Chúng ta
So you can do và midline, có thể làm or you can cut it chúng paramedial. ta sẽ cắt nó như thế này, cắt theo bậc thang như thế này. But when surgeon Và cut, khi bác sĩ phẫu thuật they have to look at the root và nhìn cái and chân they răng have to leave và cần phải out để the lại bone cái both xương sides. đủ cả If hai they bên. happen to expose the entire one surface with Và the như vậy bone, thì nếu then đủ ra patient thì potentially bệnh nhân can lose a lower mất cái răng incisor. cửa dưới đó, coi chừng mất răng cửa dưới nếu không đủ để So xương. surgeon, they have to Và các bác sĩ understand phẫu thuật how phải they do. hiểu So là họ làm gì. for us, maybe we can put the bracket slightly different angle, try to keep the root out, để chúng ta xòe cái chân răng ra để cắt ra khỏi and putting open core spring in order to make enough space in between the two central incisors. Then surgeon can go and cut in between the two bác sĩ phẫu central thuật cắt incisors. đừng có nguy cơ mà đụng vô cái chân răng. After the surgery, they have to wait for 7 days. They're not expanding right away. They have to wait for 1 week and then 0.25 millimeter per day. Maybe even slower. We used to do 1 millimeter per day, but that was too fast. There are 3 different types. One is a tooth bone distractor. It's basically like a 4-banded RPE. You can position in the lingual side. Another one is a Rotterdam midline distractor, bone devices. It's something like this. Or Bologna, which is a hybrid distractor. Mà theo kiểu của Bologna, vừa là xương vừa là răng. Bottom go to the bone, upper one go to the canine or premolar. Thì ở bên dưới là As we expand, là đi vào cái răng nanh. Thì cái lower incisor you have a little bit more expansion. Chúng ta sẽ nới rộng ở trên răng nhiều hơn ở dưới xương. 5 millimeter canine, 4 molar, about 3. Và căn 6 là 3,3. And one concern is if you expand, TMJ condyle is going to rotate it like that. It can cause 3-degree rotation can cause TMD issue, which is true. And one study, they evaluated TMJ. Most of the patients is okay. Only 4 to 2% patient can develop from TMD symptoms. So you have to screen the patient before you do mandibular extraction. And there is a chance 1.4% patient can lose lower incisor. So tooth bone distractor is like a RPE. Cheap, easy to make. However, problem is its position lingual side, it will be difficult to speech. Bone is better skeletal expansion. However, problem is they have to do second surgery to remove. Okay, so that's cost more. Let's look at this patient. We're almost there. Okay, so this patient we did hybrid expander for the lower position and cut it and we expand. We did 10 millimeter expansion. If you go too fast, you're going to have gingival recession in between. You can lose papilla. You have to go slow. Okay. You have to wait for at least 3 months and put the very light wire. We use 012 night tie wires. Don't put the power chain to close the space. We have to wait until the bone cell fill the gap. And then we close the gap and patients did MMA surgery. Patients had a total joint replacement. So total joint replacement surgery is not something done very often, I believe, in this country. I don't know if you guys ever seen the total joint replacement surgery? Probably not. So open up the condyle. This is articular disc. Remove the disc. He had a TMD symptom. He had a perforation. And cut the coronary process. And put in the artificial fossa.
And then artificial joint, this is all customized, 3D printed, it's very expensive. mà cá nhân hóa trong And nhân that's rất after đắt the tiền. surgery. Đây là sau khi phẫu thuật. So those are the total joint replacement. Đây là thay thế cái khớp hoàn toàn. That's before and Đây after. là trước và sau. Because he had a crowding, in normal case, probably we would like to take the bicuspids out, align them, but he didn't want to extract anything because he already lost a couple of teeth. Là có thể bị mắc các cái răng ở đây. So that's before and after the expansion on the lower, distraction, and that's before and after. Trước và sau. That's before Và đây là trước and after. và sau. And I can say we have some gingival recession over Chúng ta thấy here, là chúng ta bị thủng đứa một số chỗ. and that's his face. Đây là khuôn mặt của bệnh nhân. Huge amount of expansion, Và nới rộng rất là nhiều. and then eventually bone cell fill the gap. Các cái And you see the canine, and we are not các răng nanh. pushing the canine crown out. Chúng ta thấy cái răng nanh It was like that before. After, they are pretty much straight up and down. If we do orthodontic expansion, archway expansion, crown will go out, and the root is mesial. It's going to be very unstable. nó rất là ổn định. Cái độ cong này đi ra phía ngoài. You see? Các bạn thấy ở đây. Distraction, and you see the gingival dehiscence around the canine. Có một cái điểm That's our albella bone. Đây là cái xương mổ. Chúng ta thấy đây là xương mổ khi chúng ta tách cái And cọng the ra teeth, và các cái răng they're pretty much stayed up and down. và nó And I don't think we push the crown out. và chúng ta không nghĩ là chúng ta đưa cái thân răng ra ngoài. That's before and after. Đây là trước và sau. That's our albella bone. Chúng ta thấy cái xương mổ đó rất là lành tốt. And I don't think we create a lot of dehiscence. Chúng ta không có gây ra nhiều cái điểm Or xương penetration khi, on both sides. đẻ xương ở cái mặt ngoài của các xương. Mặt ngoài của các cái răng. And this is the last case. Đây là cái Now we can make the customized extractor. Patients that sleep apnea, extremely narrow upper and lower jaw. We make this 3D metal printed distractor. Those area, there are the screw, pad, mini screw can go in between the root from the lingual side. So that's the day of the surgery. Surgeon split it, and then we did the expansion. This time we had about 6-7 millimeter expansion, and that was the expansion. Và đây là cái mức độ mà chúng ta mở cái đường khớp. Ở đây không phải đường khớp mà cái khớp là do mình tạo ra. Do phẫu thuật. You have to wait at least 3 months. Phải chờ ít 3 And tháng. when slowly close the space, that's before and after the expansion, Đây là trước và sau. and that's before and after. Obviously, we upright the root, but we increase the intercanine width, Nó mở rộng cái khoảng cách giữa hai răng nanh. and that's before and after the distraction, Sau khi distraction tức là kéo angulation of the canine and premolar root. của cái răng nanh và các răng cố nhỏ. That's before and after. Và sau. Khi chúng ta nắm cái xương ra cái độ nghiêng của răng á, And then the teeth, và đây là các cái răng. we did not pushing the crown a lot out. Có đưa cái thân răng ra ngoài đây mà. And that's the after Đây là sau. we close the Chúng space, ta sẽ đóng khoảng lại. and patients is ready for MMA, upper and lower jaw forward. We create some Iowa space, and patients have upper and lower jaw forward, MMA. And that's after the surgery. So you can see the arch form totally changed, and then profile also changed as well. In other cases, so we'll pass this part, basically the same.
So the conclusion is, Và kết luận là như thế này. dental professionals have to be more diligent in identifying high-risk patients and informing their primary Chúng ta physicians. có cái phải We have a tool to do questionnaire to identify which one have a higher risk. And we can see the SAP to identify the adenoid tissue. And we know not everybody has high angle, narrow upper jaw class 2 patients, they are sleep apnea patients, but they have higher risk. So if you identify those patients, you refer out to their primary physicians or pediatrician, have them do the test. If they confirm, they will make the decision to the tonsillectomy. If the patient still have a symptom, if they happen to have a very narrow upper arch, yes, we can go ahead and do the expansion. So with the comprehensive evaluation and proper diagnosis, targeted treatment can be devised, which means I did not show this today, but patients, when you bring the upper and lower jaw forward, MMA, they happen to have a constricted upper jaw and lower jaw. If you expand the upper and lower jaw together, you may not need to bring the upper jaw and lower jaw forward like a 10 millimeter. So those are the things, especially for the Asian patient. Nobody wants to have a bimax protrusion, right? I don't want my upper jaw and lower jaw move forward 5 millimeter. I don't want to bring the 10 millimeter forward. Then what other options? Maybe you have to expand upper and lower jaw, slightly bring the upper and lower jaw forward. So that has a huge advantage, especially for the Asian patients or maybe African American patients. Caucasian patients, they are generally class 2, small lower jaw and very thin skin. So it's okay to bring the upper and lower jaw forward 10 millimeters, not for the Asian patients. So if you want to know, I have a small, actually it's not showing here. I have 2 books about the sleep apnea. It's not showing here, but you can find it from the Amazon. Okay. Thank you so much for your attention. Thank you. Thank you so much for your presentation. Thank So you. I would like to ask you I'm sorry, by Vietnamese because in Vietnamese and he will translate. Sure. Thank you. Dạ, anh hỏi giờ anh hỏi dịch giúp em là tại vì những cái ca lâm sàng của thầy á là có rất là nhiều ca thay khớp hay gì cả. Dạ. Thì em muốn hỏi lý do tại sao những ca đó thay khớp là nó hỗ trợ gì trong cái điều trị mà OSA. Dạ. Rồi, câu hỏi thứ hai của em là thầy có gặp thất bại của những cái trường hợp mà phẫu thuật mà giống như là mình chẻ xương hàm dưới destruction của cái hàm dưới hay không? Tại vì bản chất của cái destruction hàm trên và hàm dưới nó khác nhau. Hàm trên là nó có 2 xương hàm trên, thành ra mình tận dụng cái đường khớp nối. Còn hàm dưới á, khi mà mình chẻ mình tách ra vậy thì cái sự lành hưng, cái hình thành nên như thế nào? Tại vì sau đó mình phải kéo răng mình đóng khoảng. Dạ. Và cái câu hỏi sau cùng á, tại vì thầy đã nói rất là nhiều những cái phương pháp để phân tích y văn rất hay về những cái phần mà OSA và thất bại của những phương pháp điều trị, thì cái phương pháp mới này á được theo dõi trong bao lâu rồi? Yeah. Cảm ơn. She has 3 questions. The first question is regarding about the condyle replacement, and she would like to know what is the reason we combine with the condyle replacement in the OSA together with distraction, mandibular distraction. What is the role of the joint replacement? Yeah. So the condyle total joint replacement is a pretty invasive surgery. And since we are dealing with a pretty large surgical movement, 10 millimeter, sometimes 12 millimeter upper and lower jaw forward, even the normal condyle, some patients, they can develop some kind of TMJ symptoms. So we have a lot of debate with our surgeon and some other faculty too. Oh, this seems very aggressive. Why will you have to do the condyle joint replacement surgery? But if the patients already have osteoarthritic condyle and very narrow the condyle, they have a symptom before history. And if we do 12 millimeter advancement,
condyle cannot withstand that kind of stress. So immediately after the surgery, some patients, they're okay. But over time, 6 months, year after, their condyle developed a symptom and they started more osteoarthritic changes, they become class 2. And then patients need to do another jaw surgery to bring the lower jaw forward. So we have several cases like that. And then surgeon himself, he did for his condyle is replaced. He had a sleep apnea. He had a MMA surgery before, and some reason did not work. So he wanted to bring the lower jaw, upper jaw even further forward. His professor or teacher, when he recommended total joint replacement surgery, so he did it for himself. So our surgeon probably is the most. He had over 800 cases of total joint replacement surgery. Dạ. And this is not very something common in the United States. And then one question is, okay, what's the long-term stability of the total joint replacement surgery? It's been about 30 years only. So far, he removed some of the old condyle, total joint replacements, and then plastic, and then the pieces, it looks really, really the same. And now it's not the one size fits all. Now they have a 3D printing, customize a condyle. So I think it works much better than before. Yeah. Câu hỏi đầu tiên của cô Ni là thầy nói rằng họ quan sát thấy mức độ đưa hàm trên hàm dưới ra trước nhiều thì thường là cái vấn đề về khớp nó không xuất hiện mà 6 tháng sau là xuất hiện. Cái anh bác sĩ mà phẫu thuật ảnh của thầy bản thân ảnh là cũng bị đó và ảnh đưa hàm trên hàm dưới ra trước nhưng mà vẫn bị cái vấn đề đó. Thì sau này thì ảnh mới thấy rằng là cái vấn đề đó là do khi mà chúng ta ra trước cái vị trí luồn cầu trong hõm khớp nó không có chịu đựng được mức độ đưa ra trước rất là nhiều, cả hàm trên hàm dưới ra trước, cho nên thấy rằng là chúng ta phải thay toàn bộ. Và sau này thì ảnh là một trong những người mà được là thay khớp toàn bộ nhiều nhất trên thế giới hiện nay, vì vấn đề mà thay khớp không phải là phẫu thuật phổ biến ở Mỹ. Và cái đó thì và có những cái theo dõi dài hạn cho cái total joint replacement 30 năm thì cái kết quả rất là tốt, mà ngày nay cái kỹ thuật nó tốt hơn nhiều bởi vì chúng ta làm cái đó in 3 chiều nó chính xác hơn nhiều, cho nên thầy nghĩ là cái kết quả nó tốt hơn. Đó là lý do mà tại sao chúng ta muốn đưa hàm trên hàm dưới lên nhiều thì chúng ta phải thay cái khớp toàn bộ. Đó là để cho phòng ngừa cái TMD và họ đã quan sát thấy bị cái TMD, cái khớp nó không có chịu nổi khi chúng ta đưa ra đó thì chúng ta sẽ bị cái đó. Câu hỏi thứ hai của cô Ni là câu hỏi thứ ba là theo dõi dài hạn. Câu hỏi thứ hai là cô Ni hỏi về cái cách tạo xương như thế nào. And the second question is regarding about how the bone develop. She knows, she understands the distraction upper, but in the lower, because there is no natural suture and we cut it, some kind of the osteosynesis distraction, and how the bone form in the middle. Yeah, thank you. So this is pretty simple. It's like a fracture. Yeah. If you have a fracture, if you stabilize those two, soft callus formed and bone cell coming in and they bring that two fracture bone together. Basically exactly the same. So this distraction osteogenesis technique was developed by Russian orthopedic surgeon Elizarov. After the World War II, many of the surgical techniques developed after the major war. Many of the soldiers, they have compound and complex fractures to their legs, okay? So the bone is just scattered, it's not cut. So one side of the leg is shorter than the other side. So these soldiers will limp because one side is shorter. So he figured out can I lengthen the leg? So he intentionally cut the bone and then fixate the one side and then the other side and then gradually stretch it. If you go too fast, bone cell cannot fill the gap. If you go too slow, soft callus already formed, you cannot stretch it.
So you have to have a right velocity, traction. Yeah. So that's how they lengthen. So my recommendation is 0.25 millimeter per day. Ở đây, yeah. Yes. Yeah. Thì cái cơ chế lành thương này nó giống như là gãy xương á, chúng ta gãy xương xong thì lành thương. Ở đây chúng ta cố tình chúng ta cắt xương mà chúng ta kéo dài ra, và cái này nó được dựa trên cái phương pháp á, là kéo dài chân á, mà người ta đặt cái tên đó là distraction osteogenesis. Cái phương pháp này được phát triển á, bởi một ông bác sĩ người Nga, hồi đó là Liên Xô đó, tức là cái ông Alizarov. Sau chiến tranh thế giới thứ hai có rất nhiều người lính mà trong chiến tranh á, do họ điều trị cái gãy xương á, mà phức tạp á, họ đi khập khiễng cho nên cần phải làm cho hai cái xương chân nó vượt bằng nhau. Thì cái ông Alizarov, một bác sĩ người Nga này, bác sĩ bên orthopedic á, ở bên cái y khoa đó, ông mới làm cái cắt xương và ông đặt một cái khí cụ là gọi là distractor, và ông phải quay từ từ á, thì xương ra cuối cùng á, làm cho cái xương nó dài bằng nhau hai bên và họ đi hết khập khiễng. Đó, phương pháp này là từ bên cái chỉnh hình á, của bên y khoa, và mình đem cái đó mình áp dụng qua đây. Và cái bí quyết của cái này á, là các anh chị sẽ thấy đó, mình phải đi với tốc độ tốt thì nó mới hình thành. Nếu chúng ta quay nhanh quá thì xương ra không kịp, mà chúng ta quay chậm quá là có mô mềm nó chen vô giữa hai cái xương á, thì nó thành cái khớp giả, tức là không có dính khớp non-fusion. Cho nên á, thì á, là cái phương pháp mà bây giờ người ta đưa ra được cái quy trình là 0,25 mm một ngày quay ra, tức là phải cắt cái xương vỏ và để lại xương sốt và giữ cái mô mềm để nó nuôi, rồi đặt cái khí cụ distractor giống như khí cụ nong rồng của mình, rồi quay với tốc độ đó thì xương nó ra từ từ và mình sẽ có được. Cái này thì mình mượn cái đó từ bên orthopedics. We borrow it from the orthopedics. Yeah, thank you. Đó là câu hỏi này được chưa con em? Yeah, như vậy là câu hỏi thứ ba. And the last question is the third question is about the long-term stability of the NN advancement. MMA. The long-term stability of MMA. There are a couple of studies for the long-term stability, and it's such a large surgical advancement. You will have some relapse for sure. But in terms of the relapse, we are not talking about the relapse about the bone relapse. We are not talking about the class 2 overset relapse to 2 millimeter increase. We are talking about the relapse about their sleep apnea relapse. Very stable. Yeah. However, we all get fat, Yeah. we get older, muscle tonicity will decrease. So whatever we do, we cannot prevent 100%. Yeah. Thì chúng ta cái relapse ở đây là phải xét thêm là relapse của cải thiện osa hay là relapse về xương. Vì chúng ta làm cái phẫu thuật mà chúng ta đưa làm tay trước là nó sẽ relapse về xương, nhưng mà cái relapse của cái thở nó không thấy cái relapse, nó không có bị tái phát về sự thở, cho nên không có relapse về chức năng. Nhưng mà hình thái thì chúng ta đưa ra trước thì chúng ta bị rụt lại và có thể nó tăng cái độ overset. Nhưng mà có một điều nữa, khi chúng ta trở nên già hơn, chúng ta mập hơn, thì cái sự mập hơn đó là nó có thể làm yếu tố làm cho cái ngưng thở của chúng ta tệ hơn, là do cái tuổi tác chứ không phải là do cái phẫu thuật đó. Ok. Thank you. Chúng ta có hai cái này. We have two question written question handy over here. Vì sự hít vào và thở ra ảnh hưởng đến việc đánh giá đường thở của một adenoid, chúng ta nên chụp phim xét vậy thì nào là tốt nhất? And this question he said that because the inspiration and exhalation, the difference of the morphology of adenoid. So, do you have any recommendation for the breathing of the patient when we checking the cephalometric radiograph? We should, if we want to have some information about the airway in cephalometric, although we know that is not meaningful, but we do the patient needs to breathe in or breathe out during we check the photograph cephalometric. It's a great question. Đây là một câu hỏi rất là hay. It's really difficult to do. Rất khó làm. Rất khó mà có thể bệnh nhân cái thời khắc đó mình quyết định là thở ra hít vào. So, because I'm not the one taking the X-ray. Tôi không phải là người chụp X-quang. Your staff member will take the X-ray. Dạ, như vậy cái người mà phụ tá của chúng ta là người kỹ thuật viên X-quang, họ sẽ chụp cái X-quang đó. So my only advice is have patients swallow it.
Thì cái lời khuyên của chúng tôi là khi chúng ta chụp phim á, nói bệnh nhân nút and then take a picture. và chụp cái radiograph, not the picture, radiograph, right? Yeah. Thì lời khuyên của thầy mà cũng như sách vở nói là khi chụp phim á, bảo bệnh nhân nút vô cái chụp, nhưng mà chưa chắc là bệnh nhân nút là chúng ta chụp, nó nút xong á, thì kỹ thuật viên mới bấm, thì chưa chắc nó đúng không? Okay. And even that, maybe we ask the patient to swallow, he swallow, but the technician is not ready to push the button, right? Cho nên cái này á, cũng hay xui quá. Câu hỏi nhưng mà anyway, cephalomatics cannot say anything, not the be sure about the airway. It's a great screening tool. Screening tool. Các anh chị nhớ cephalomatics chỉ là cái công cụ sàng lọc. Còn beam CT mà cũng không làm được gì huống chi cephalomatics. Thầy cho em hỏi các phẫu thuật thu hẹp hàm là có yếu tố nguy cơ không ạ? Thu hẹp là thu hẹp theo chiều ngang ạ? Cái câu hỏi này của bác sĩ nào là thu hẹp hàm? He asked about how the risk factor if we constrict the jaw, surgical constrict the jaw. Nhưng mà constrict để làm gì ta? Thường là chúng ta nới ra thôi. Dạ bác sĩ. Yeah. Lùi. He asked about not the constrict but the retraction. Retraction setback. Is there any high risk of the setback alternative surgery on the OSA? I will give you a slightly different scientific answer. Okay. Tôi sẽ cho các bạn cái câu trả lời mà nó dựa trên khoa học. You have to ask your surgeon, ask them whether which surgery is easier, to do upper jaw advancement versus lower jaw setback. Yeah. Without just a sleep apnea. Yeah. Okay. Upper jaw cutting, bring the upper jaw forward is not that difficult. However, lower jaw BSSO by bilateral sagittal split osteotomy. Yeah. Surgeon always very, very anxious and nervous when they split it. Yeah. BSSO. Yeah. So can you? Dạ, như vậy á, thì cái này chưa nói đến OSA nha. Các anh chị hãy hỏi các bác sĩ phẫu thuật chỉnh hàm á, cắt hàm trên đưa ra trước với lại cắt hàm dưới làm BSSO, họ anxious, họ lo lắng hơn cái nào hơn? Hàm dưới họ rất là lo. Khi bảo làm cái BSSO là cái bilateral surgical osteotomy, họ sẽ rất là lo. Tức là có cái ca mà cắt hàm dưới họ rất là lo, mà cắt hàm trên họ rất là thoải mái. So I'm talking about the class 3 patients. Bây giờ chúng ta đang nói về hàm 3. So if somebody has a large lower jaw, which all Asian we have, very common to such a large lower jaw. When I asked U.S. American surgeon to do, let's do the setback, because lower jaw is big, they would much better do upper jaw advancement, because under the name of the sleep apnea. Dạ. Okay. Cho nên á, khi chúng ta nói hàm 3, khi tôi gửi tới bác sĩ phẫu thuật nói, giờ anh cho tôi cái ý á, là trị cái hàm 3 này, thì chúng ta biết hàm 3, một là phải phẫu thuật đưa hàm trên ra trước, hay là phẫu thuật cắt hàm dưới đuôi sau. Thì ông bác sĩ phẫu thuật á, ông nói đưa hàm trên ra trước đi. Ông nói đưa hàm trên ra trước cho nó thở tốt, nhưng mà kỳ thực á, ông sợ á, cắt hàm dưới đuôi sau. Cho nên nếu ca nào mà hàm trên ra trước mà được á, là ông luôn luôn đề nghị cái chuyện dễ cho ông người cắt hàm dưới đuôi sau. Cái PSSO, bilateral sagittal split osteotomy, nó rất là khó và rất nhiều nguy cơ. Cho nên ảnh khôn lắm. Ảnh nói ảnh dưới cái chiêu bài rằng phải đưa hàm trên ra trước cho nó thở tốt. Nhưng mà thực sự á, là ảnh chọn cái việc nhẹ nhàng, chứ ảnh sợ cái đó, các chị nắm được không? Nhưng mà là thầy kể lại câu chuyện, cái lý do mà thần tiến của mấy ông bác sĩ phẫu thuật là vậy. Okay. Yeah, so when you have a class 3 patients, they can make more money when they do two jaw surgery. If they do upper jaw and lower jaw surgery, they can charge more, they will make much more money as a oral surgeon.
So for me, when I see the case, especially Asian patients, it would be nice to do the lower jaw setback, but American surgeons say, oh, let's do the two-jaw surgery. So I asked them, so two-jaw, if a discrepancy is at, let's say, the 100%, I'm going to bring the upper jaw forward 80%, I'm going to do the lower jaw back 20%. I said, no. Just leave the upper jaw, do the setback 100%. The surgeon said no, it's because he's afraid of the sleep apnea, which has not a lot of scientific evidences. Dạ. Thì chúng ta đã cho hàm 3 là hàm dưới nó dài. Và chúng ta biết cái nguyên tắc mà để trị hàm dưới mà theo xương là một là chúng ta đưa hàm trên ra trước, hai là lùi hàm dưới ra sau. Mà các bác sĩ phẫu thuật á, ông muốn làm hai cái để tính tiền gấp bao đôi. Nếu chúng mà phẫu một hàm thì tiền khác, mà phẫu hai hàm là tiền khác. Thì thí dụ như là cái sự chỉnh sửa là 100%, thì các bác sĩ phẫu thuật đó ông nói chúng ta cắt hàm dưới á, đưa ra sau 80% và đưa hàm trên ra trước 20%. Tôi nói rằng là đưa hàm trên ra trước 20% thì nó có cải thiện bao nhiêu không? Tại sao ông không cắt hàm dưới đưa ra sau 100% cho bệnh nhân đỡ tốn tiền? Bệnh nhân nói không làm được. Ông nói không được, với lại á, nếu vậy á, đường thở của bệnh nhân á, nó bị hẹp. Cho nên lại một lần nữa chiêu bài của ông á, là gì? Ông muốn cắt hai hàm. So cái gì nó được? Dạ. There was a lot of study looking at the cephalometric. When they do the setback, they measure the airway distance. 5 years, 10 years after, they measure the airway distance. Those kind of study is totally meaningless. Dạ. Thì họ dựa trên các cái nghiên cứu, họ nói là cắt cái hàm dưới lui ra sau, họ theo dõi 5 năm sau, 10 năm sau, cái đường thở trên cephalometric. Nhưng mà chúng ta biết rằng cái đó là về hình thái, còn sự ngưng thở là cái việc chức năng. Hình thái có thể đẹp mà chức năng không có nghĩa gì hết. Tức là họ dựa vào đó, họ coi đó là bằng chứng khoa học để họ khuyến cáo là tôi phải làm hàm trên ra trước, hàm dưới lui ra sau tiếp để cho tôi giữ đường thở. I will give you one more not scientific answer also. Và tôi cũng cho các bạn một cái câu mà mấy ông đó trả lời không dựa trên bằng chứng khoa học. 1990s and 2000, I'm talking about the United States. The insurance will pay for orthodontic surgery. Dạ. 1990, thập niên 1990, thập niên 2000, bảo hiểm ở Mỹ nó chi trả cho phẫu thuật chỉnh hàm. Now, bây giờ they said, oh, those are the cosmetic surgery. We're not going to pay. So patient they have to pay themselves. Dạ. Thì bây giờ họ nói cái đó là thẩm mỹ chứ không phải là trị bệnh, cho nên bảo hiểm không có chịu chi trả nữa và bệnh nhân phải trả tiền nếu muốn làm phẫu thuật. So it's a very expensive. So patient cannot pay. Not many patients they can afford to pay. So the reason why obstructive sleep apnea is all of a sudden hot topic, if the surgeon claimed the patient, oh, this patient has obstructive sleep apnea, then insurance company will pay for the surgery. Dạ. Thì đó là lý do tại sao mà cái sleep apnea nó trở nên là hot. Bởi vì nếu bác sĩ phẫu thuật ông nói rằng cái lý do mà cần phải phẫu thuật khai hàm bây giờ không phải là thẩm mỹ, không phải phẫu thuật chỉnh hàm, mà phẫu thuật vì ngưng thở. Cho nên bảo hiểm phải trả tiền, bởi vì đó là để trị bệnh chứ không phải là để làm thẩm mỹ. Đó là lý do mà mấy bác sĩ phẫu thuật họ cố gắng, họ thổi bùng cái việc mà vấn đề quan tâm về đường thở lên. So because they're doing the sleep apnea surgery, now they don't have much choice. They have to bring upper and lower jaw both forward. Đó là lý do để giải thích cho bảo hiểm là tôi làm tăng đường thở, thì họ hàm trên ra trước, hàm dưới ra trước luôn, là đúng bài luôn, không có bị là Việt Nam mình gọi là sức toán nè. Đó là làm xong mà bên kia không chịu trả tiền. Ok. Dạ. Còn có câu hỏi nào từ sàn mà? Rồi mời bác sĩ Cúng. Bác sĩ hỏi thầy tiếng Anh luôn nha, cho đúng ý. I saw that you presented many class 2 cases with OSA. Personally, I have one that I know in my family. I think he has OSA, and he is class 3 skeletal. So in this case, what are you going to do? And if you're going to have a patient, a kid,
with class 3 skeletal and OSA? Anything that you suggest us to do? Yeah, let me translate the question. Thì thầy bác sĩ Cúc thấy hầu hết các ca của thầy là hạng 2, nhưng mà bệnh nhân của bác sĩ Cúc là hạng 3. Thì chúng ta sẽ thấy cái hạng 3 là mình sẽ làm cái gì? Nhất là ví dụ như mình thấy bệnh nhân mà còn nhỏ thì chúng ta sẽ có cái cách điều trị, đúng không bác sĩ Cúc? Dạ. So the first, whether this sleep apnea is caused or contributed by this skeletal issue. That's the first thing. Where is the obstruction site and why these patients have a sleep apnea? It could not be the skeletal issue because only about 35%, 38% patients have anatomical reason. Rest of them, they have a different reason. Okay, that would be the first thing we have to confirm. And if child is a growing child, one thing you can try, obviously you have to check the adenoid tissue, all the other, but once you've done everything, patients still have a sleep apnea, then you may want to bring the upper jaw forward for the class 3, protraction face mask. We do protraction face mask not just because of the sleep apnea, you like to improve the skeletal issue, you want to do the protraction face mask. That's how I would do that. Dạ. Thì thứ hết chúng ta biết rằng cái sleep apnea không phải là vấn đề về cấu trúc, về giải phẫu. Cái yếu tố về xương nó có thể đóng góp, nhưng mà chúng ta cần phải coi sự nghẽn ở tầng nào. Nó có thể là do xương. 35 đến 38% những người mà bị sleep apnea là có nguyên nhân là do cái cấu trúc về xương, tức là nó cấu trúc về giải phẫu. Còn số còn lại là không phải là do. Cho nên khi gặp một bệnh nhân mà nó hạng 3, tức là một vấn đề về xương, về cái cấu trúc, thì chúng ta phải loại trừ những cái nguyên nhân khác, ví dụ như adenoid, vân vân. Chúng ta loại bỏ hết rồi mà nó vẫn chưa cải thiện, thì lúc đó chúng ta cần phải mang hàm trên ra trước. Và bệnh nhân đang tăng trưởng thì chúng ta nên mang hàm trên ra trước bằng face mask protraction. Nó có thể làm được lợi cả hai chuyện. Nó thay đổi được, nó là một cái cách chỉnh đổi về xương, tức là hình thái, mà nó vừa có thể làm mở rộng cái đường thở. Đó là cái câu trả lời của thầy. Bác sĩ Cúc, dạ. Hỏi của bác sĩ Cúc thọ dịch có đúng ý không chứ? Dạ, cảm ơn. Dạ, mình còn câu hỏi nào nữa không? Dạ, nếu như ban tổ chức nói là chúng ta có thể nhận thêm một câu hỏi nào từ from the floor. One more question from the floor. No more. Yeah. Yeah. Thank you. No more question, Professor. Thank you. Còn một câu này. So, hello doctor, thank you for your presentation, and I want to ask you about if the patient denied to do surgery, could you use sleep apnea appliance for the patient? Dạ. Dạ, thì câu hỏi của nếu bác sĩ bệnh nhân từ chối phẫu thuật, đúng là có chỉ định phẫu thuật, thì có cái khí cụ mà ngưng thở nào có thể giúp cho bệnh nhân giải quyết vấn đề không? Yeah. So sleep apnea appliances, he wants to know about sleep apnea appliances? Yeah. Okay. I need about a couple of hours, but sleep apnea appliances, one important thing is you cannot just go ahead and make the sleep apnea appliances by ourselves. Patients has to be ordered by the physician. They have to ask us to make the sleep apnea appliances. Yeah. Then we can go ahead and make it. Don't pretend you know what it is. Yeah. Oh, I'm going to self-diagnose. Oh, you must have a sleep apnea. I'm going to make the appliances for you. Use these appliances. Patients can misdiagnose. We don't know what kind of condition they have, and patients can be dangerous. So you have to communicate with the physician, and there is no other treatment option. Patient cannot wear the CPAP machine. They don't want to do the surgery. Then sleep apnea appliances can be one of the options. Dạ. Thầy trả lời như thế này. Mình có thể nghi ngờ về các nguy cơ của bệnh nhân bị sleep apnea, và mình cũng có lăn tăn ý tưởng là khí cụ nó có thể giúp, nhưng đó không phải là việc của mình.
chỉ định điều trị cái khí cụ hỗ trợ đi hàm dưới ra trước phải từ bên y khoa. Họ là người chẩn đoán, họ làm đủ mọi thứ và họ mới nói rằng là khí cụ của mình là làm được cái chuyện đó. Họ chỉ định mà mình chỉ là người làm thôi. Mình đừng có tài lanh mà mình nói mình chẩn đoán được mình làm, là không đúng theo cái quy trình. Các chị nắm được không? Chỉ định làm khí cụ là để đưa hàm dưới ra trước, đưa cái mở rộng đường thở là chỉ định của bác sĩ y khoa chuyên về vấn đề này. Mình là người thừa hành mình làm thôi, chứ mình không có được là người chỉ định, vì mình không phải chức năng của mình, vì nó đa nhân tố. Ok, như vậy câu hỏi này rất là hay anh chị. Vì chúng ta tưởng rằng là chúng ta làm được, chúng ta làm là chúng ta sai pháp luật đấy. Ok, thank you very much. Thank you so much Yeah. for your presentation. Thank Professor Ki Beom Kim for your presentation và cảm ơn bác sĩ Trần Thế Thọ với phần hỗ trợ phiên dịch. Sau đây xin được trân trọng kính mời bác sĩ Hoàng Việt sẽ có đôi lời chia sẻ trước khi chúng ta kết thúc chương trình ngày hôm nay. Dạ. Rồi, cảm ơn tất cả 200 slide về điều trị hạng 2.